Tony xin chào bà con cô bác nha. Tony hôm nay đến nhà của Xuyên và muốn review cái chi phí sinh hoạt và đặc biệt là cái giá mà thuê căn hộ rồi nhà nguyên căn cho bà con cô bác biết tham khảo. Tại vì có rất là nhiều người xem mấy cái video của Tony á, về review các căn nhà ở ngoại ô á, mà 80 đô rồi 100 đô la một tháng thuê á, thì nhiều người hỏi là muốn biết là cái giá thuê mà ở ngay cái thành phố thì như thế nào. Và đây là trung tâm của thành phố Bình Dương luôn. Đây là thành phố Thuận An. Đấy. Cái này là phường Thuận Giao. Phường Thuận Giao, thành phố Thuận An. Anh Tony chào Xuyên nha. Xuyên chào bà con cô bác đi. Dạ em chào anh Tony. Dạ Xuyên xin chào bà con cô bác. Dạ hôm nay anh Tony có đến nhà Xuyên để nhờ Xuyên chia sẻ về chi phí sinh hoạt và giá thuê nhà ở trung tâm của tỉnh Bình Dương. Tại vì hôm trước đó là Xuyên có chia sẻ nhà nguyên căn ở huyện. Cái đó là huyện nha bà con. Huyện, cho nên là cái giá nó rất là rẻ. Tại vì ở ngay chỗ đó thì bà con ở đó thì đa số là người ta không có cái thu nhập nhiều, người ta không có cái công việc làm và cái thu nhập nhiều, cho nên là cái giá nó rất là rẻ. Còn có 80 đô 80 đô là cỡ chừng là 2 triệu. Đúng rồi. Là còn ở Bình Dương này là khoảng bao nhiêu Xuyên? Ở Bình Dương này, còn ở Bình Dương này thì nó tùy theo nó tùy theo cái nơi, cái địa điểm và cái căn nhà nữa anh. Ví dụ như là nó nằm ở mấy cái khu công nghiệp đồ á, nằm ở những cái khu trung tâm công nghiệp đồ á, thì ví dụ như mà nếu mà anh thuê cái kiosk, gọi là cái kiosk mà mình có thể là buôn bán được, nhưng mà nó không phải là đường chính diện lắm. Có nghĩa là con đường nó cũng lớn, nhưng mà có thể là người đông đúc, người đường là có người đi tới đi lui nhiều á, với những cái dãy phòng trọ đồ ở nhiều á, thì mình có thể buôn bán được. Thì cái giá nó tầm 6 triệu tới 7 triệu. 6 triệu tới 7 triệu là khoảng chừng 200 cho đến 300 đô một tháng. Dạ đúng rồi. Rồi còn là cái nhà đó là mình coi như buôn bán và ở được mình luôn. Mình vừa ở vừa buôn bán, có nghĩa là ở dưới là mình sẽ buôn bán. Còn ở trên thì thường là một cái kiosk như vậy nó sẽ có 2 cái phòng ngủ. Hai phòng ngủ và một phòng vệ sinh ở trên. Còn ở dưới buôn bán thì nó vẫn có một cái phòng vệ sinh ở dưới. Còn cái căn hộ chung cư thì khoảng bao nhiêu? Còn nếu mà cái căn hộ chung cư đó, nó cũng nằm tùy theo cái địa điểm nữa. Ví dụ như cái địa điểm mà của anh nó hơi xa thị tứ một chút, ví dụ như là nó ở cái phía trong nè đó, thì có thể là nó cỡ từ, nó tính theo có nội thất và không có nội thất nữa. Ví dụ như mà anh thuê cái căn hộ mà không có nội thất á, thì nó nằm tầm từ 4,5 triệu tới 5 triệu. Còn nếu mà anh thuê cái căn hộ mà nó có đầy đủ nội thất thì nó nằm từ 6,5 triệu tới 7 triệu một tháng. Vậy là cũng bằng cái kiosk mà 1-2 phòng ngủ hồi nãy cái nhà. Dạ. Là có nội thất á, ý của Xuyên nói á, là cũng như có ghế, có giường, có nói chung là bàn, mình chỉ xách quần áo vô là mình ở. Là gọi là có nội thất. Mình không cần phải mua sắm thêm bất cứ một cái gì, mình chỉ xách quần áo vô mình ở, rồi khi nào mình đi thì mình xách quần áo đi. Đó là nó có đầy đủ nội thất cho mình sinh hoạt. Đó, còn nếu mà những cái nơi mà ví dụ như những cái căn hộ cao cấp, căn hộ cao cấp là nó nằm, ví dụ như nó nằm gần, ví dụ như là địa điểm ăn uống luôn. Có nghĩa là ở trên căn hộ anh xuống là có giống như là nó ngay chỗ cái trung tâm gần cái Aeon nè. Nó thì nó không có cái mức giá 5-6 triệu, mà nó là rẻ lắm, là nó 7 triệu. Có nghĩa là ở trên anh bước xuống là anh muốn đi chợ, đi búa anh mua có cái đồ gì ăn hết. Đúng nó có rồi. mấy cái cửa hàng tiện lợi hết. Nó có cửa hàng tiện lợi, ví dụ như là siêu thị Aeon, rồi cái gì ta kêu bằng mini mart gì đó hả? Đúng rồi. Đúng rồi. Cửa hàng tiện lợi, nhằm khi bà con không hiểu cái từ tiếng Việt, nhưng mà tiếng Anh là convenience store, là mấy cái mini shop, mấy cái chỗ mà nó bán mấy cái shop nhỏ nhỏ để mà mình mua đồ ăn, mua vật dụng này nọ đó bà con. Dạ đúng rồi. Coi như là khoảng từ 2 đến 300 đô. Là ở Bình Dương này là Thuận An, thành phố Thuận An, Bình Dương là cách nó rất là gần với lại Gò Vấp, rồi gần với lại
ngã tư Bình Phước là ở Thủ Đức này nọ. Ở đây á, mà mình đi xuống Sài Gòn á thì mình chạy xe cỡ 45 phút. 45 phút là tới ngay chỗ quận 1 luôn bà con. Dạ đúng rồi. Quận 1. Đó là mình đi rồi cái nhà này là sao? Cái nhà này là khoảng bao nhiêu? Ở đây là còn cái này là cái nhà nguyên căn. Nguyên căn. Cái nhà nguyên căn thì ví dụ như là anh thuê ở ngoài, giống như nhà em nè. Nhà em là nó có một cái phòng khách ở dưới, bếp ăn, rồi nhà vệ sinh. Còn ở trên là nó có tới 4 phòng ngủ lận. Tức là ở trên là có tầng 1, tầng 2. Dạ. Mỗi tầng là rồi, nó có một cái sân thượng ở trên để mà mình để máy giặt rồi phơi đồ này, phơi quần áo. Đó là nó nằm từ 13 đến 15 triệu một căn. 13 đến 15 triệu là khoảng chừng chắc cỡ 600 đô cho đến cỡ 700 đô. 500 mấy đô đến... Cũng ở cái khu này luôn. Nhưng mà nếu mà nó nằm ở trong những cái đường nhánh ở trong thì những cái đường nhánh ở trong thì anh sẽ không có kinh doanh hay buôn bán gì, thì anh chỉ ở thôi. Thì ở trong đó nó nằm giá tầm từ 10 tới 12 triệu một căn. Còn như anh ở anh ở cái đường D1 này á, thì cái đường này nó là cái đường chính. Đường chính. Dạ, nó là cái đường chính thì giá nó hơi cao hơn vài triệu một tháng. Có nghĩa là anh ở đây anh có thể là kinh doanh, mở spa nè, hay là làm công ty, hay là cái gì đó. Ở đây Tony có đi dạo ở đây rồi bà con, giống như mà là một cái khu dân cư yên tĩnh lắm. Khu dân cư mà ở đây người nước ngoài ở nhiều lắm, có Mỹ, có đúng rồi. Ở đây Đài Loan này nọ nhiều lắm. Có người Đài, người Trung, rồi người Tây. Người Tây cũng có luôn. Dạ đúng rồi. Có mấy cái trung tâm dạy tiếng Anh này nọ. Nhưng mà bà con Việt kiều á thì người ta thích ở mấy cái chỗ mà nó yên tĩnh giống như ở đây hơn. Dạ đúng. Hoặc là mấy cái căn hộ á, căn hộ chung cư, hoặc cái nhà nào mà không có cần mà phải nó quá ồn ào đâu. Tại vì người ta cũng đâu có cái mục tiêu là kinh doanh gì đâu. Nếu là khoảng chừng chắc cỡ 13 triệu là ở được. 13 triệu là ở rất là tốt luôn. Là ở đây là ngay trung tâm luôn nha bà con. Và ở đây là ở mấy người, 10 người cũng được nữa. Một cái căn nhà vậy là ở 10 người. Nếu mà bà con có 2-3 người thì thuê cái căn nhà nhỏ nhỏ hơn, thì cái giá nó khoảng như Xuyên nói hồi nãy 6 triệu, 7 triệu là khoảng chừng 200 đô cho đến 300 đô thôi. Tại ở Việt Nam người ta chuộng cái khu buôn bán lắm. Người ta thuê nhà, người ta thích thuê ở cái khu nhộn nhịp. Đúng rồi. Còn nhằm khi bà con Việt kiều thì lại đâu có thích ở mấy cái khu nhộn nhịp nó ồn quá, thì đến mấy cái con đường khuất ở bên trong. Có nhiều cái căn nhà mà nó nằm tuốt sâu ở trong á, cũng có 3 triệu một cái cũng có nữa. Ở ngay thành phố luôn. Nhưng mà nó phải nằm sâu ở trong. Sâu ở trong Nhưng mà kiểu như nhà nó là dạng là nhà cấp 4. Nhà cấp 4 nó không có đẹp đẽ, không có cao cấp như vậy. 3 triệu là cỡ chừng 120 đô một tháng. Thì tùy bà con Tony thì chỉ nhờ Xuyên là chia sẻ thôi. Rồi bà con mà về Việt Nam thì có thể ở những cái khu khác cũng rất là hay. Bình Dương, tại vì Bình Dương Tony thấy là trong 20 năm nay Bình Dương phát triển rất là mạnh luôn. So với Long An, so với Đồng Nai, Vũng Tàu thì Bình Dương phát triển rất là tốt luôn. Tony hay đi đến Bình Dương này tham quan lắm, cho nên tôi đi thấy ở đây phát triển GDP nó mạnh lắm của cái tỉnh Bình Dương này không á bà con. Bình Dương bây giờ là nó đã sát nhập lên thành phố rồi bà con. Cho nên mà nếu mà bà con về đây thì có nhiều cái chọn lựa. Nếu mà bà con không có thích ở Sài Gòn nhộn nhịp ồn ào quá, khói bụi quá, thì có thể về tỉnh Bình Dương, hoặc là có thể là Long An, Cần Duộc, Bến Lức, Đồng Nai, Vũng Tàu, mấy cái khu mà giáp ranh Sài Gòn. Ngay cả bà con có thể ở mấy cái khu mà hơi xa hơn Sài Gòn, mấy cái ngoại thành, ví dụ như Bình Chánh này nọ cũng được, quận 7 cũng được. Quận 7 nó cũng giá cũng khá rẻ lắm, nó mềm lắm. Và bà con cũng đừng có lo quá, về đây cứ trải nghiệm một thời gian, đừng có quyết định rồi bán hết tài sản bên Mỹ rồi về đây ở luôn. Tại vì có khi bà con về đây không hợp đâu. Tùy người có người thì thích ở lâu dài, có người thích sống ở hai nơi tùy hứng, cho nên bà con cũng về đây trải nghiệm trước ha. Người ta nói là ở đâu thì quen đó. Đúng rồi. Ví dụ như là như bà con ở hải ngoại thì có thể là ở bên kia nó quen với bên kia rồi, nó quen với cái môi trường, cái cuộc sống, cái phương tiện và tất cả những cái gì vân vân, thì bà con đã quen rồi. Khi mà
bà con về Việt Nam á, theo như anh Tony nói á, thì bà con cô bác có thể là mình về đây mình tham khảo, mình trải nghiệm trước đi, mình ở vài tháng để mình trải nghiệm. Giống như là mình đang ở một cái đất nước khác rồi mình đi qua một cái đất nước khác mà biểu mình thích nghi liền á, thì hoàn toàn không có ai thích nghi được mọi thứ lạ lẫm. Tony á, là những cái gì nó cũng đều lần đầu tiên Tony về Việt Nam đó nha. Chia sẻ thật với bà con, Tony đi xe Honda ôm á, đi xe Grab, Tony cũng rất là sợ luôn, sợ rất là sợ luôn. Cho nên bà con mà e dè rụt rè sợ sệt này nọ khi mà đầu tiên về Việt Nam thì cái đó là Tony hiểu, tại vì Tony đã trải qua rồi. Rồi bây giờ thì mình quay sơ một chút cái căn nhà được không? Dạ được anh. Ha, mình quay sơ thôi chứ mấy cái chỗ riêng biệt Tony không quay đâu. Ha, phòng ngủ này nọ Tony không quay, chỉ quay cái sơ cái căn nhà như thế nào nha. Dạ ok. Rồi, giờ mình đi nha. Đây là phòng khách. Ở dưới đây thì là bếp để mình nấu ăn. Có nhà vệ sinh luôn anh. Có nhà vệ sinh dưới. Dạ, có nhà vệ sinh, tại vì em kiểu ở Việt Nam mùa hè là hơi nóng á. Cho nên là em dừng ngay chỗ đó lại gắn máy lạnh cho nó mát. Rồi, bây giờ mình đi lên lầu coi thử sao nha. Dạ đi anh. Rồi. Trời, ở đây là đây là phòng ngủ của em. Phòng ngủ. Dạ. Rồi, có ban công đẹp lắm bà con. Có, phòng nào mấy cái phòng của em là em có 2 phòng có ban công. Và cái phòng này với cái phòng ở trên là có ban công. Ban công là mình mở cửa ra ngoài nè. Dạ. Kiểu như người ta nói là cái gì? Cái cửa thoát hiểm vậy đó. Đẹp ha. Nhà nào cũng giống nhau hết trơn hết rồi. Dạ đúng rồi, ở đây là xây cái mẫu mã giống nhau. Tại vì nhà nước người ta quy định á, là mình phải xây theo cái mẫu. Rồi bên đây là cái phòng nữa hả? Dạ bên đây là ở bên đó một cái phòng của em là có cái toilet ở trong luôn. Rồi còn cái phòng ở bên đây nè là mình sử dụng cái toilet này. Vậy hả? Dạ đúng rồi. Đó. Rồi bây giờ lên tiếp theo hả? Dạ. Đây, trên đây là 2 phòng anh. Cái phòng này thì ngăn ra ở ngăn ra. Dạ. Còn đây giống như là ở đây là giống cho người ta làm cái phòng thờ á anh. Nhưng mà em không có thờ ai nên em để trống. Ở đây là giống như một cái phòng thờ vậy đó. Đúng rồi, nó cũng có cái ban công nè. Có ban công luôn. Dạ. Xung quanh thì nhà cũng giống nhau. Dạ. Rồi còn ở bên đây một phòng nữa, nhưng mà ở 2 phòng trên này thì xài chung một cái nhà vệ sinh nè. Tại vì cái phòng bên đó làm cái phòng thờ rồi anh. Ủa rồi cái ở trên đây là gì ta? Dạ. Nè, trên đây là lên cái lầu lên sân thượng á hả? Sân thượng. Cái phòng bên đi cái cũng mệt ha. Sân thượng luôn. Đây là sân thượng anh. Sân thượng này nha bà con. Trên đây gió mát vậy đó. Ở đây là giống như để cái máy giặt đây bà con. Có cái này là mình làm cái mái tôn mình che lại. Mái tôn đây che lại. Dạ. Xong mà em lên đây giặt đồ là phơi đồ ở đây luôn. Xung quanh lúc trước Tony có review cái máy nước nóng ở đây á bà con. Cái máy nước gì ở trên lầu đúng không? Đây là xung quanh nè. Xung quanh người ta tối mà ra đây là mát lắm nè anh. Giấc giờ là em đã cảm thấy ở ngoài đây rất là mát và gió. Ở dưới là có hàng cây xanh thắm màu trên con đường ngày xưa. Trời ơi mát anh ơi. Mát kinh khủng luôn á. Cây cối giờ nó lớn quá, đứng ở trên đây nhìn xuống không thấy gì hết. Rồi cây cối nè bà ta, ở dưới nè. Bữa trước là có mấy đứa nó chơi đánh cầu đồ ở dưới đó. Lúc trước tôi đi có review mấy cái máy nước nóng này rồi. Mát quá anh. Quá mát luôn á hả? Rồi vậy là thấy
Rồi bà con ơi, hơi Tony cũng có nhờ Xuyên chia sẻ đôi chút về cái giá thuê và một cái căn nhà mẫu. Chứ nhà Xuyên ở đây thì không có cho thuê. Chỉ là cho bà con biết cái nhà mẫu nó như thế nào thôi. Tony cảm ơn Xuyên rất là nhiều nha. Dạ không có gì đâu anh Tony. Ở đây thì nhà nào nó cũng tựa giống như của nhà của Xuyên vậy đó. Cho nên Xuyên muốn bà con muốn thuê ở đây thì Xuyên review cho bà con biết như vậy thôi, chứ còn nhà Xuyên thì Xuyên không có cho thuê. Rồi thôi Tony chúc cho bà con, cô chú, quý vị và các bạn một ngày mới bình an và hạnh phúc nha. Rồi xin chào tạm biệt. Xuyên cũng xin chào tạm biệt và chúc bà con, cô bác một ngày mới bình an và hạnh phúc. Bye bye. Bye bye.